Bạn có thắc mắc Thất Huyết Đồng, môn phái đầu tiên mà Hứa Thanh gia nhập có lai lịch ra sao? Kết cục của tông môn này sẽ như thế nào? Và Hứa Thanh đã leo lên đến chức vụ gì tại đây hay không? Nếu tò mò thì ngay bây giờ hãy cùng kênh YouTube Review 5 phút Pro tìm hiểu nhé! Trước tiên, nói về lịch sử khởi nghiệp của Thất Huyết Đồng, đây quả thực là một tấm gương lội ngược dòng kinh điển của dân làm công ăn lương. Ban đầu, nơi đây chỉ là một chi nhánh nhỏ do Thất Tông Liên minh trên vọng cổ đại lục dựng lên ở Nam Hoàng Châu để kiếm trác. Chủ thành trông thì phồn hoa đô hội, nhưng thực chất đều dựa vào trận pháp để ngăn cách dị chất hỗn loạn ngoài thế giới. Vừa bảo toàn tính mạng, vừa kéo dài tuổi thọ cho tu sĩ, nghe qua cũng ra gì và này nọ đúng không? Nhưng ai cũng hiểu, đã là chi nhánh thì tài nguyên có hạn, lúc nào cũng phải nhìn sắc mặt của tổng công ty mà sống, uất không tàn nổi, nói là kẻ ăn nhờ ở đậu, thấp cổ bé họng cũng chẳng sai chút nào. Thế nhưng, không ai ngờ nổi lão tổ Thất Huyết Đồng, Huyết Luyện Tử lại là một gã tàn nhẫn có tầm nhìn cực khủng. Trong lòng luôn nung nấu câu, sông có khúc, người có lúc, ai sinh ra đã định sẵn làm vua làm tướng đâu, ông quyết định dẫn dắt đàn em ra riêng lập nghiệp, quyết làm đại sự. Phải nói rằng, vị lão tổ này không hề bốc đồng, ông nằm lòng đạo lý, tích thóc phòng đói, ăn chắc mặc bền chờ thời phất cờ. Mượn áp lực từ Thất Tông Liên minh, một mặt ông tôi luyện thực lực tông môn, mặt khác thẳng tay dọn dẹp sạch sẽ những con sâu làm dầu nồi canh bên trong. Tận dụng chiến tranh để điên cuồng gom góp tài nguyên và danh tiếng, chủ yếu là âm thầm phát triển, tích lũy nội lực, lặng lẽ làm giàu. Về sau, Huyết Luyện Tử nhận ra nhân lực, thực lực đều đã đủ, nhưng vẫn thiếu một thứ có thể trấn áp đại cục, nếu không tổng công ty vẫn sẽ coi khinh họ, thế là ông nhắm ngay sang chủng tộc lân cận là Hải Thi tộc. Nghe danh bên đó có bảo vật trấn tộc gọi là Tượng Thần Thi Tổ, vị lão tổ này liền thi triển trăm phương ngàn kế, mưu sâu kế hiểm, thuyết phục luôn cả đồng minh của Hải Thi tộc phản bội, bằng mọi giá cướp đoạt món thần khí này về tay. Quay đầu một cái, ông đã tự tay chế tạo ra trọng bảo chiến lược của riêng mình gọi là Thanh Đồng Cổ Kính. Thanh Đồng Cổ Kính này chính là một cấm kỵ pháp bảo đỉnh cấp, uy lực đơn thể trực tiếp chạm mốc tối đa. Chỉ cần đặt ở đó, nó có thể phán xét sinh tử của bất kỳ ai. Thử hỏi, khi thứ này trình hình trước mắt, ai nhìn mà không hồn siêu phách lạc, ai còn dám ho he gây sự. Có món trọng bảo này, chống lưng, Huyết Luyện Tử lập tức cứng giọng, mang gương đi đàm phán với Thất Tông Liên minh, vỗ bản đòi độc lập ngay tại chỗ. Thất Tông Liên minh nhìn thấy thế trận này, biết nếu còn cứng đối cứng sẽ bị chiếc gương tiễn bay màu hoàn toàn, đành phải ngậm bồ hòn làm ngọt, nhượng bộ đồng ý cho Thất Huyết Đồng ra riêng. Cứ như thế, Thất Huyết Đồng thành công lột xác từ một chi nhánh nhỏ thành cổ đông lớn thứ 8 của tổng công ty. Thất Tông Liên minh cũng trực tiếp đổi tên thành Bát Tông Liên minh, mà lội ngược dòng này quả thực còn vô lý hơn cả tốc độ thăng cấp của Hứa Thanh đúng không nào? Sau khi lội ngược dòng thành công, Thất Huyết Đồng lập tức rầm rộ di rời từ quê nhà Nam Hoàng Châu đến khu vực cốt lõi của vọng cổ đại lục, bên cạnh chi lưu của ẩn tiên Vạn Cổ Hà. Căn cứ mới của tông môn phải gọi là một bước lên đời, chuẩn chỉnh một dinh thự siêu sang phiên bản tối tân nhất. Tựa núi hướng sông tái thiết lại 7 ngọn núi, bến cảng vẫn sầm uất như xưa, nghề cũ không hề bị mai một chút nào. Họ còn đặc biệt thành lập một bộ phận quyền lực như ti phòng phủ, mang lại cảm giác an toàn tuyệt đối. Điều quan trọng nhất là họ đã thành công hòa nhập vào Bát Tông Liên minh, trở thành thành viên cốt lõi, danh chính ngôn thuận, lại còn được chia lợi nhuận từ doanh thu bến cảng. Từ một chi nhánh hẻo lánh, một bước nhảy vọt thành đại lão trong vòng tròn cốt lõi của tổng công ty, thao tác này khiến dân làm thuê nhìn vào chỉ biết khóc thét vì ghen tị. Tất nhiên, căn cứ mới cũng không phải là khu vực an toàn tuyệt đối, ngay bên cạnh chính là Tam Linh Trấn Đạo Sơn. Chỉ nghe cái tên thôi là biết không phải dạng vừa rồi, đây đích thị là một gã hàng xóm không hề dễ chịu chút nào. Hơn nữa, nội bộ Thất Huyết Đồng cũng không phải là một khối sắt thống nhất, tổ chức phản diện bí ẩn, Trúc Chiếu cứ bám theo như âm hồn bắt xác. Bóng thế lực của chúng luôn bao trùm lên toàn bộ tông môn, thậm chí có khả năng đã thâm nhập vào tận hàng ngũ cấp cao. Biến cố ra đi của Lục gia chính là một bài học đắt giá thực tế, khiến người ta có phòng cũng không phòng nổi. Về sau tông môn cũng nhanh chóng điều chỉnh, trực tiếp để Thất gia lên làm tông chủ, đồng thời tối ưu hóa chế độ trưởng lão, tầm nhìn lập tức được mở rộng. Nói xong về tông môn, chúng ta hãy cùng bàn tới nam chính Hứa Thanh. Vị đại ca này quả thực là một người vô cùng bản lĩnh, kết hợp hoàn hảo giữa phương châm bàn tay ta làm nên tất cả và lối sống ẩn mình chờ thời, đúng chuẩn là đỉnh cao của phái kín kẽ. Xuất phát điểm chỉ là một người vô danh tiểu tốt, bước ra từ doanh trại nhặt rác, khởi đầu bằng một con dao, trang bị tất cả đều do nhặt nhạnh được, chủ yếu là tay trắng dựng cơ đồ. Sau khi gia nhập Thất Huyết Đồng, hắn lại càng khắc sâu tinh thần cạnh tranh sinh tử vào trong xương tủy, thuộc tính vô cày cuốc trực tiếp đạt mức tối đa. Người khác tu luyện dựa vào thiên phú, hắn tu luyện dựa vào cày cuốc và tranh đoạt, nỗ lực đến mức không có lấy một người bạn. Thời kỳ ngưng khí, người khác đều ở trong tông môn an ổn tu luyện, hắn thì hay rồi, trực tiếp lao vào chiến trường tàn khốc, giống như nuôi cổ độc để cày kinh nghiệm, hạ gục Hải Thi tộc như cắt hẹ vậy, vùng đao dứt khoát không một chút chần chừ. Hắn còn dựa vào phương pháp luyện hồn nghe có vẻ tà môn nhưng lại cực kỳ hiệu quả này,
Luyện thành công hóa hải kinh đạt tới mức linh hải 340 trượng, chưa từng có trong lịch sử, còn hung hãn hơn cả lão tổ huyết luyện tử năm xưa. Các độc giả đều trêu chọc hắn, Hứa Thanh chính là điệp viên 007 của giới tu chân, danh hiệu ông Hoàng Cày Cuốc đã được xác thực. Cũng có người cười nói, người khác tu luyện dựa vào linh khí, Hứa Thanh tu luyện dựa vào KPI, hạ gục càng nhiều mục tiêu thăng cấp càng nhanh, chủ yếu là cày cuốc siêu hiệu quả. Lại bàn về sức chiến đấu của Hứa Thanh, thứ đó đúng là vô lý đến mức thượng thừa, khi ở ngưng khí đại viên mãn đã có thể trực tiếp đối đầu với trúc cơ sơ kỳ. Đối với hắn, việc vượt cấp đánh quái dễ như trở bàn tay, đúng chuẩn là một tên hack game chính hiệu. Về sau hắn trúc cơ thành công lại càng vô lý đến mức không biên giới, trực tiếp sở hữu tới 2 chiếc mệnh đăng. Một chiếc kim ô luyện vạn linh, chiếc còn lại là tử sắc thủy tinh, đây chính là phần mềm gian lận cấp cao nhất rồi. Tương đương với việc người khác vẫn đang dùng súng trường thô sơ để chiến đấu, còn hắn thì trực tiếp lôi súng phóng lựu ra bắn, khoảng cách thực lực ngay lập tức được kéo giãn tối đa. Chưa kể đến các chiêu thức đặc chế xuất quỷ nhập thần và năng lực cái bóng của hắn, ẩn mình vô hình, đích thực là ông hoàng của những kẻ chuyên đánh lén. Đối thủ còn chưa kịp định thần đã bị hắn âm thầm cho đăng xuất, khu vực bình luận hàng ngày luôn ngập tràn dòng chữ. Hứa Thanh người này bình thường không thủ dai đâu, có thủ là báo ngay tại chỗ, sòng phẳng luôn. Cứ hễ thấy Hứa Thanh rút bột phấn đặc chế ra là tôi biết ngay bên kia sắp bay màu rồi. Còn địa vị của Hứa Thanh trong tông môn thì thăng tiến như vũ bão lên như diều gặp gió, nhanh hơn cả ngồi tên lửa, dân làm thuê nhìn vào chỉ biết ghen tị phát khóc. Từ một đệ tử bình thường, từng bước lội, ngược dòng trở thành đệ tử thân truyền của Thất gia, phong chủ đệ Thất Phong, cũng chính là tứ điện hạ. Về sau lại trở thành đệ tử đại diện hình ảnh cho tông môn, gánh vác luôn vai trò gương mặt thương hiệu. Đến cuối cùng, thậm chí còn được phá lệ đề bạt, trở thành ứng cử viên cho chức phong chủ tương lai. Tốc độ thăng chức này quả thực là đỉnh cao của chốn công sở, giới tu chân. Sau này, khi Thất Huyết Đồng dựa vào cấm khí thanh đồng cổ kính, tài nguyên và chiến lực trực tiếp vươn lên vị trí số 1 liên minh, có thể tự do tung hoành ngang dọc khắp Nam Hoàng Châu. Dù đã bá đạo đến mức này rồi, nhưng hắn vẫn áp dụng triệt để chiến thuật tính trước lo sau. Vừa để lại gốc rễ huyết mạch ở Nam Hoàng Châu, vừa xây dựng pháo đài chiến đấu tại Tân Thành Ninh Hoàng Châu, lại còn phái người tới quận đô để mở đất mở cõi. Cuối cùng trực tiếp trở thành người thiết lập nên quy tắc mới của Ngây Hoàng Châu, hóa thành hậu thuẫn vững chắc cho việc chinh chiến ngoại vực. Thế nên là Thất Huyết Đồng trong Quang Âm chi ngoại quả thực là tiêu chuẩn vàng của các tông môn sảng văn. Từ kẻ ăn nhờ ở đậu cho đến khi tự lập môn hộ, rồi vươn lên thành một gã khổng lồ thực thụ, mỗi một bước đi đều tràn ngập mưu tính, sự quyết đoán và khí phách nghịch thiên cải mệnh. Và Hứa Thanh chính là người đại diện hoàn hảo nhất cho tinh thần của tông môn này, xuất thân thấp hèn, ra tay dứt khoát, thiên phú dị bẩm, cày cuốc đến cùng cực. Cuối cùng trong làn sóng trỗi dậy của tông môn, từ một kẻ vô danh đã lột xác thành một đại lão khuấy đảo phong vân. Liệu hành trình tiếp theo của Hứa Thanh sẽ có gì? Đăng ký kênh Review 5 phút Pro để không bỏ lỡ những video phân tích cốt truyện hấp dẫn tiếp theo nhé. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn.